Các nhà khoa học đã phát hiện một thiên thể liên sao xâm nhập vào hệ mặt trời. Nó đang bay về phía trái đất với tốc độ 60 km mỗi giây. Hiện tại, nó đã tiến vào gần quỹ đạo của sao Mộc. Đường kính của nó khoảng 20 km. Các nhà khoa học đặt tên cho nó là 3i Atlas, còn gọi là Atlas. Đây là thiên thể liên sao thứ 3 trong lịch sử loài người, được phát hiện xâm nhập hệ mặt trời và cũng là thiên thể lớn nhất trong 3 cái. Từ khi bước vào thế kỷ 21 đến nay, các nhà thiên văn học đã xác định ít nhất 3 thiên thể với kích thước khác nhau. Chúng lần lượt là tiểu hành tinh 99942 Apophis, tiểu hành tinh 4544 Santus và 3i Atlas vừa mới được phát hiện không lâu. Hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem 3 thiên thể này có gì khác biệt. Liệu chúng có gây ra mối đe dọa cho trái đất hay không? Trước hết, hãy nói về tiểu hành tinh Apophis khiến nhiều người nghe tên đã khiếp sợ. Ngày 29 tháng 6 năm 2024, một tiểu hành tinh có tên MK đã lao vút qua ở khoảng cách khoảng 295.000 km tính từ trái đất. Khoảng cách này còn gần hơn cả mặt trăng. Điều quan trọng nhất là, trong vài ngày trước khi nó đến gần trái đất, hầu như chẳng ai chú ý đến nó. Có thể bạn nghĩ điều này chẳng có gì to tát. Dù sao thì nó cũng không hề va chạm với trái đất của chúng ta. Tuy nhiên, đến tháng 4 năm 2029 sẽ có một tiểu hành tinh tên là Apophis lớn hơn và nổi tiếng hơn tiến gần đến trái đất. Tiểu hành tinh Apophis có cái tên mang ý nghĩa khá ghê gớm. Cái tên này bắt nguồn từ vị thần hủy diệt Apep trong thần thoại Ai Cập. Tiểu hành tinh này có đường kính khoảng 340 m, tương đương chiều cao của một tòa nhà 113 tầng. Các nhà thiên văn học ước tính rằng, vào ngày 13 tháng 4 năm 2029, Apophis sẽ bay ngang qua ở khoảng cách chỉ khoảng 31.000 km tính từ trái đất. Khoảng cách này thậm chí còn gần hơn nhiều vệ tinh nhân tạo của chúng ta. Những vệ tinh mà chúng ta hàng ngày phụ thuộc vào, từ Internet, GPS cho đến giám sát trái đất, hầu hết đều nằm ở quỹ đạo gần trái đất, chỉ cách bề mặt vài trăm đến vài nghìn km. Trong khi đó, vệ tinh ở quỹ đạo địa tĩnh lại cách trái đất hơn 35.000 km. Do Apophis di chuyển theo quỹ đạo hyperbole với tốc độ cao nên lực hấp dẫn của trái đất không thể giữ nó lại. Vì vậy, nó sẽ không giống như vệ tinh nhân tạo bị khóa trong quỹ đạo. Nhưng ngay cả như vậy, trọng lực trái đất vẫn sẽ khiến đường bay của nó hơi cong đi một chút, giống như dùng một cái súng cao su bắn nhẹ nó một cái vậy. Chỉ có điều lực này chưa đủ để kéo nó rơi vào vòng tay của trái đất. Sau nhiều phép tính toán và quan sát, các nhà khoa học cho rằng khả năng Apophis va chạm với trái đất là cực kỳ nhỏ, trừ phi từ giờ cho đến năm 2029, nó gặp phải một số tình huống hoàn toàn bất ngờ, chẳng hạn như bị một thiên thể lớn khác làm thay đổi quỹ đạo. Khi Apophis đến gần trái đất lần tới, độ sáng của nó được dự đoán sẽ đạt cấp sao 3.1. Ở nhiều nơi trên thế giới, chỉ cần thời tiết thuận lợi, người ta có thể nhìn thấy nó vạch một đường trên bầu trời mà không cần kính thiên văn. Và toàn bộ quá trình đó có thể kéo dài vài giờ liền. Đây chẳng khác nào một cơ hội để chúng ta cảm nhận phần nào khung cảnh bầu trời khi loài khủng long nhìn thấy thiên thạch hủy diệt chúng. Lần bay ngang này, góc quét của Apophis trên bầu trời có thể đạt tới 205 độ, gần như bao phủ 2/3 bầu trời. Chỉ tưởng tượng thôi cũng đã thấy cảnh tượng ấy vô cùng choáng ngợp. Nếu một ngày nào đó trong tương lai, chúng ta thật sự phát hiện Apophis đi trên con đường không thể tránh khỏi dẫn đến va chạm với trái đất, thì chúng ta cũng không thể khoanh tay đứng nhìn. Chỉ cần chuẩn bị từ sớm, cùng với những biện pháp can thiệp được tính toán kỹ lưỡng, chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi đường bay của nó, tránh cho trái đất một thảm họa khủng khiếp. Theo các phép tính chính xác của giới khoa học, trong các năm 2029, 2036 và 2068, Apophis sẽ không va vào trái đất. Nhưng trong tương lai xa hơn, liệu nó có va chạm hay không thì vẫn còn là ẩn số. Ngoài Apophis, còn có một tiểu hành tinh mang số hiệu 4544 cũng sẽ đi ngang qua gần trái đất. Vào tháng 12 năm 2026, Apophis sẽ có một lần tiếp cận gần với tiểu hành tinh 4544. Khoảng cách cận điểm quỹ đạo của chúng nhỏ hơn 10.000 km. Tiểu hành tinh này sẽ đi qua điểm đó chỉ sau Apophis khoảng 4 giờ. Về lý thuyết, chúng sẽ không xảy ra va chạm và cũng sẽ không gây ra mối đe dọa nào cho trái đất. Nhưng cẩn thận vẫn hơn, không thể chủ quan được. Chính vì thế, các nhà khoa học đang theo dõi sát sao sự kiện này để đảm bảo rằng quỹ đạo của Apophis sẽ không xảy ra biến đổi bất ngờ sau lần chạm trán đó. Ngoài Apophis, các nhà thiên văn hiện đang tập trung chú ý đến vị khách bí ẩn từ ngoài hệ mặt trời là Atlas. Họ phát hiện rằng quỹ đạo của 3i Atlas là một đường hyperbole.
Loại quỹ đạo hyperbole với độ lệch tâm cao này cho thấy nó không bị lực hấp dẫn của mặt trời giữ lại mà băng qua hệ mặt trời theo một đường bay mở. Kiểu quỹ đạo này hoàn toàn khác biệt với quỹ đạo hình ellipse của các thiên thể trong hệ mặt trời. Vì vậy, Ba Eye Atlas đã được xác nhận là một thiên thể liên sao đến từ ngoài hệ mặt trời. Lần ghé thăm hệ mặt trời này của nó có lẽ chỉ là đi ngang qua, dạo một vòng rồi sẽ tiếp tục bay trở lại không gian liên sao và sẽ không quay lại nữa. Vậy rốt cuộc thiên thể này lớn đến mức nào? Nó là một sao chổi hay là thứ gì khác? Hiện nay, nó đang ở gần quỹ đạo của sao Mộc. Khoảng cách gần nhất mà nó sẽ tiếp cận trái đất là bao nhiêu km? Theo dữ liệu quan sát của các nhà khoa học, Atlas đang tiến về phía mặt trời với tốc độ 60 km mỗi giây, hiện chỉ còn cách trái đất khoảng 670 triệu km. Các nhà khoa học ước tính đường kính của nó có thể đạt tới 20 km, lớn gấp đôi tiểu hành tinh đã gây ra sự tuyệt diệt của loài khủng long cách đây 65 triệu năm. Nhóm nghiên cứu Atlas phát hiện rằng bên trong nó toàn là hỗn hợp băng nước và các phân tử hữu cơ. Lớp băng nước này hòa trộn cùng các khoáng chất silicat giàu carbon, và nguồn nước ấy có vẻ rất nguyên thủy, không phải sản phẩm hình thành trong hệ mặt trời. Ngày 3 tháng 10 năm 2025, các nhà khoa học dự tính Atlas sẽ bay qua quỹ đạo sao Hỏa, cách sao Hỏa khoảng 29 triệu km. Đến ngày 29 tháng 10, Atlas sẽ đi đến điểm cận Nhật, cách mặt trời vào khoảng 210 triệu km. Khi đó, tốc độ của nó sẽ đạt mức cực đại, vượt qua tốc độ bay hiện tại là 60 km mỗi giây. Do ở quá gần mặt trời, các kính thiên văn trên mặt đất không thể quan sát được nó bởi ánh sáng mặt trời đã che lấp hoàn toàn. Tuy nhiên, các tàu vũ trụ trên sao Hỏa và kính viễn vọng không gian Webb đặt tại điểm Lagrange có thể theo dõi sát sao nó để xem liệu lớp vỏ bị mặt trời nung nóng của nó có phun ra hơi nước hay không. Đến ngày 19 tháng 12 năm 2025, Atlas sẽ đi ngang qua trái đất ở khoảng cách 270 triệu km. Khoảng cách này hoàn toàn an toàn đối với trái đất, nhưng với mắt thường thì quá xa, chúng ta sẽ không thể nhìn thấy nó. Tuy nhiên, với kính viễn vọng không gian James Webb và đài thiên văn Rubin thì khoảng cách ấy là đủ gần để có thể nghiên cứu kỹ lưỡng phần đuôi khí của nó, tìm kiếm các dấu vết đồng vị, biết đâu có thể phát hiện thêm nhiều bí mật về nguồn gốc của nó. Tuy nhiên, có nhà thiên văn học đã đặt ra nghi vấn, cho rằng Atlas có thể là một con tàu vũ trụ được nền văn minh ngoài hành tinh ngụy trang. Nếu giả thuyết này do một người bình thường nêu ra thì cũng dễ hiểu. Nhưng người đưa ra ý tưởng ấy lại chính là giáo sư thiên văn vật lý Avi Loeb của Đại học Harvard. Ông cũng là người đầu tiên từng cho rằng Oumuamua có thể là tàu vũ trụ ngoài hành tinh. Lần này, ông lại cùng các cộng sự công bố một bài nghiên cứu với tiêu đề Thiên thể liên sao Ba Eye Atlas có thể là công nghệ ngoài hành tinh. Trong bài viết này, ông cho rằng kích thước khổng lồ của Atlas hoàn toàn có thể che giấu những thiết bị phức tạp. Ông cũng nhắc đến giả thuyết khu rừng tối, tức là trong khu rừng tối của vũ trụ này, những nền văn minh tiên tiến có thể sẽ ẩn giấu sự tồn tại của mình nhằm tránh bị những đối thủ xâm lược phát hiện. Loeb cho rằng Atlas có thể chính là một thiết bị thăm dò được ngụy trang, âm thầm vẽ bản đồ hệ mặt trời của chúng ta, hoặc thậm chí nghe lén thông tin của loài người. Ông nhấn mạnh rằng tốc độ Atlas lao vào hệ mặt trời là quá nhanh, hơn nữa còn có xu hướng nghịch hành rất rõ rệt. Điều này rất có thể là đặc điểm của một con tàu được thiết kế có chủ đích, chứ không phải sự trùng hợp ngẫu nhiên. Ông cũng cho biết đường bay của Atlas kỳ lạ ở chỗ nó đi sát với quỹ đạo của sao Kim, sao Hỏa và sao Mộc. Điều này có thể là sự sắp đặt có chủ ý. Điều khó hiểu nhất là khi Atlas tiến tới điểm cận Nhật thì nó lại nằm ở phía xa mặt trời, nơi có thể tránh được tầm quan sát của kính thiên văn mặt đất. Nếu đây là sự sắp đặt thì vừa có thể bảo vệ chính nó, vừa có thể che giấu bất kỳ thiết bị nào mà nó mang theo, không để con người quan sát được kỹ lưỡng. Avi Loeb ước tính rằng, theo tốc độ hiện tại của Atlas, nó đã vượt qua rìa ngoài của đám mây Oort khoảng 8.000 năm trước. Quan trọng hơn, cho đến nay, Atlas vẫn chưa cho thấy những đặc trưng thường thấy ở sao chổi. Kết quả quét phổ không phát hiện các loại khí dễ bay hơi như CO hay O2. Trong khi đó, những khí này thường xuất hiện trong đuôi sao chổi. Vì vậy, thân phận thật sự của nó vẫn còn là một ẩn số. Vậy liệu Atlas có thật sự là công nghệ ngoài hành tinh hay không? Đa số các nhà thiên văn học đều cho rằng không phải. Họ tin rằng đây chỉ là một hiện tượng khoa học bình thường. Những điểm kỳ lạ kia có lẽ chỉ là sự trùng hợp. Quỹ đạo khi nó tiến vào hệ mặt trời cũng như hành vi của nó đều có thể giải thích bằng các hiện tượng tự nhiên.
Bề ngoài của nó trông chẳng khác gì một sao chổi bình thường. Xét cho cùng, sao chổi vốn dĩ là thành phần nguyên thủy tạo nên hành tinh, chủ yếu gồm bụi và băng. Khi nó tiến gần mặt trời, ánh sáng mặt trời sẽ làm băng nóng chảy, biến trực tiếp từ thể rắn sang thể khí, hình thành nên đuôi khí và quầng sáng mà chúng ta nhìn thấy. Điều chúng ta cần làm bây giờ là chờ nó đến gần mặt trời hơn, rồi quan sát xem nó có giải phóng khí giống như sao chổi hay không. Nếu có thì có thể xác định nó chính là một sao chổi cổ xưa. Còn nếu không thì lịch sử quan sát thiên văn của nhân loại sẽ lần đầu tiên chứng kiến một vật thể bay không xác định thực thụ. Đến lúc đó, thiên thể bí ẩn này chắc chắn sẽ làm lung lay toàn bộ nhận thức hiện có của chúng ta. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.